có một loại ung thư đang âm thầm tấn công phụ nữ trẻ, đặc biệt là sau đại dịch Covid-19, và tốc độ gia tăng của nó khiến các bác sĩ phải giật mình. Cứ 10 ca ung thư tuyến giáp thì có đến 8 đến 9 ca là phụ nữ, và điều đáng nói là độ tuổi mắc bệnh đang ngày càng trẻ hóa. Có phải bạn cũng đang sống chung với một quả bom nổ chậm trong người mà không hề biết? Tôi nhớ một bệnh nhân nữ chỉ mới 23 tuổi. Cô ấy đến khám vì cảm giác vướng ở cổ họng, lúc đầu cứ nghĩ là do viêm amidan thông thường. Cô ấy kể rằng mình đã đi khám nhiều nơi, uống đủ loại thuốc, nhưng triệu chứng không thuyên giảm. Lúc ấy, tôi chợt thấy lo lắng, bởi vì những triệu chứng nghe rất giống một dấu hiệu ung thư tuyến giáp giai đoạn sớm mà nhiều người bỏ qua. Khi làm siêu âm, mọi nghi ngờ của tôi đều được xác nhận. Một khối u nhỏ, nhưng có đặc điểm rất đáng ngờ. Sau khi sinh thiết, kết quả đúng là ung thư. Lúc ấy, tôi thực sự cảm thấy đau lòng cho cô gái còn quá trẻ này. Nhưng may mắn thay, ung thư tuyến giáp là loại ung thư có tiên lượng tốt nhất, gần như có thể chữa khỏi hoàn toàn nếu phát hiện sớm. Chính vì thế, ngày hôm nay, tôi muốn chia sẻ câu chuyện này để cảnh tỉnh tất cả các bạn, đặc biệt là những bạn nữ, rằng đừng bao giờ chủ quan với những dấu hiệu nhỏ nhất của cơ thể. Vậy, ung thư tuyến giáp là gì? Hiểu đơn giản, đó là sự tăng sinh bất thường của các tế bào tại tuyến giáp, một tuyến nội tiết nằm ở phía trước cổ, hình dáng giống như một con bướm. Chức năng của nó là sản xuất hormone giúp điều hòa quá trình trao đổi chất của cơ thể. Mặc dù là ung thư, nhưng phần lớn các trường hợp thuộc loại ung thư biểu mô tuyến giáp thể nhú, phát triển chậm và ít di căn, tiên lượng rất tốt, có thể khỏi bệnh gần như 100%. Đây là lý do vì sao người ta gọi nó là ung thư của những người may mắn, nhưng chỉ khi bạn phát hiện nó đủ sớm. Vậy tại sao tỷ lệ mắc bệnh lại tăng nhanh, đặc biệt ở phụ nữ trẻ? Thứ nhất, yếu tố giới tính. Phụ nữ có cấu trúc sinh học và nội tiết tố phức tạp hơn nam giới, đặc biệt là trong giai đoạn dậy thì, mang thai hay tiền mãn kinh, khiến họ dễ bị rối loạn tuyến giáp hơn. Thứ hai, yếu tố di truyền. Tiền sử gia đình có người mắc ung thư tuyến giáp sẽ làm tăng nguy cơ. Và điều thứ ba, đây là một giả thuyết mà các nhà khoa học đang nghiên cứu, đó là ảnh hưởng của các yếu tố môi trường và lối sống sau đại dịch. Giai đoạn Covid-19, nhiều bệnh nhân không đi khám định kỳ, dẫn đến việc bỏ lỡ các dấu hiệu sớm. Hơn nữa, những rối loạn miễn dịch sau khi nhiễm virus SARS-CoV-2 cũng có thể kích hoạt các bệnh tự miễn liên quan đến tuyến giáp như viêm tuyến giáp Hashimoto, từ đó tăng nguy cơ phát triển ung thư. Đây không phải là kết luận cuối cùng, nhưng là một lời cảnh báo để chúng ta không chủ quan. Bây giờ là phần quan trọng nhất, làm thế nào để nhận biết sớm. Các bạn, đừng chờ đợi đến khi có triệu chứng rõ rệt mới đi khám, vì lúc đó có thể đã muộn. Hãy tự kiểm tra cổ của mình mỗi ngày. Dưới đây là 3 dấu hiệu mà bạn cần đặc biệt cảnh giác. Thứ nhất, có khối u hoặc hạch ở cổ. Hãy đứng trước gương, hơi ngửa cổ ra sau, nuốt nước bọt và quan sát kỹ vùng cổ trước. Nếu bạn thấy có một khối bất thường di chuyển lên xuống theo nhịp nuốt, hoặc sờ thấy một khối cứng, bờ rõ, không đau, hãy lập tức đi khám. Hoặc nếu sờ thấy hạch ở vùng cổ mà không phải do viêm họng, viêm amidan, cũng cần cảnh giác. Thứ hai, cảm giác bất thường ở cổ họng. Bạn có cảm giác vướng víu, khó nuốt, như có gì đó mắc kẹt ở cổ. Triệu chứng này thường bị nhầm lẫn với bệnh viêm họng hay trào ngược dạ dày, nên rất dễ bị bỏ qua. Nếu tình trạng này kéo dài, đừng chần chừ. Và thứ ba, thay đổi giọng nói hoặc khàn tiếng kéo dài. Khi khối u phát triển lớn, nó có thể chèn ép lên dây thanh quản, gây ra khàn tiếng hoặc thậm chí là mất giọng. Một dấu hiệu nữa là bạn ho dai dẳng không rõ nguyên nhân, không đáp ứng với thuốc ho thông thường. Khi nào cần đi khám? Câu trả lời là ngay khi bạn nhận thấy một trong các dấu hiệu trên, dù là nhỏ nhất. Hãy đến các bệnh viện chuyên khoa nội tiết hoặc ung bướu để được khám và siêu âm tuyến giáp. Siêu âm là phương pháp đơn giản, không xâm lấn, nhưng lại là công cụ cực kỳ hiệu quả để phát hiện sớm các bất thường. Bác sĩ sẽ đánh giá kích thước, vị trí, đặc điểm của khối u và nếu cần, sẽ chỉ định thêm các xét nghiệm chuyên sâu khác như chọc hút tế bào bằng kim nhỏ để xác định bản chất khối u. Để phòng tránh,
Hãy duy trì lối sống lành mạnh. Bổ sung iốt hợp lý, không quá thừa cũng không quá thiếu. Hạn chế tiếp xúc với tia xạ không cần thiết. Quan trọng nhất là tầm soát sức khỏe định kỳ. Đừng bao giờ nghĩ rằng mình còn trẻ thì không mắc bệnh. Ung thư tuyến giáp không còn là câu chuyện của người khác nữa, nó đang ngày càng trở thành mối đe dọa thầm lặng với phụ nữ trẻ. Nhưng đừng hoảng sợ, hãy hành động. Kiến thức là sức mạnh và phát hiện sớm chính là chìa khóa để giành lại sức khỏe. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy chia sẻ ngay cho bạn bè và người thân của mình, đặc biệt là những người phụ nữ xung quanh bạn. Một nút chia sẻ của bạn có thể cứu sống một ai đó, giúp họ nhận ra và hành động kịp thời. Và đừng quên bấm đăng ký kênh Chen Sức Khỏe để cập nhật những thông tin y tế chính thống, khoa học và không bị hoang mang bởi tin giả. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.